cây này cho nó được mixing được thế nào. Này cực. Ôi nhảy nguyện cái gùi đi mà ấy, đúng rồi. Tám người quả đều như 10 luôn, cánh rất nhỏ. Cùng nhau ấy cam ăn đi. Đi vào cam ăn. Cái cây này. Thấy là chị chở hết những cái đất màu của đất này đất ẩm. Có cả chùm ấy. Không, cắt cả chùm. Ra cái hợp đồng em làm cho chắc xong chưa? Em đang soạn sắp xong đấy ạ. Làm ra em để cho anh đi ký. Dạ vâng. Thế cơ quan gia hạn là mấy giờ nhỉ? Sang thì như mà em bảo anh là 9:30 thôi. 9:30 ạ. Chắc anh phải lên này lại xong thì mới mà bảo là 9:30. Ra thì người ta hẹn là mấy giờ đấy ra? Dạ họ hẹn 2 giờ chiều ạ, tại vì có một số cái điều khoản hợp đồng cần phải thay đổi ạ. Nên là họ hẹn 2 giờ chiều. Với hợp đồng quan trọng nên là mình cẩn thận ra nhé. Dạ vâng. Nên gần nhà họ có phân xanh khu này á. Đợi một tí.
vừa xem bản vẽ vừa em gửi cho anh. Ừ, đây anh xem đây. Đây là các bạn vẽ ở trên công trình dân an này ở em. Đúng rồi, bản vẽ mới, bản vẽ em đăng ký phê duyệt em xem gửi anh xem lại. Cái bản vẽ này em cũng có méo, nó chi tiết như này. Ừ, anh xem. vì điều đẹp hơn. Vâng, nghe xem đi. Dạ vâng. Bên người ta lại báo hoãn lại là đến 2 giờ chiều đi ký thôi. Vâng. Cho nó cho Giang soạn lại cái bài hợp đồng nên nó có một số những chỗ là phải cần phải lại. Vâng, vâng. Vâng, ta báo là 2 giờ sẽ. Vâng, ok sếp. Vâng, cho sếp nhé. Vâng. Chị thông minh ghê. Mẹ đầu nhỉ. cái điều khoản thay đổi nhưng nó ở trong đấy rồi thì em trả cho em cái thông tin về công ty là em kiểm tra rồi ạ. Rồi đây là xong hết rồi này. Em kiểm tra thì qua rồi thì em in lại 2 hợp đồng chiều thì xong. Rồi.
Giang ơi, được rồi, xong chốc in ra 2 bản nhé, để chiều anh đi ký nhé. Dạ vâng ạ. Mọi người cứ làm việc nhé. Dạ. Ok. Còn này là xanh. Đây. Đây 2 quả to. Ê. Chưa về. Tôi đi cải đi. Tôi đi cải nào. Ôi cái cảnh các bạn ơi. Tôi đi cải. Như làm về, tiếp chứ làm về. Con Diệp đi đâu công ty có nhà. Cái Diệp đi đâu ở đâu chưa về. Có màn chứ. Không có nhà đi đâu nữa. Còn suốt ngày đi không thấy bao giờ, không bao giờ thấy ở nhà như thế này. Làm rõ chưa về. Nhìn vào nhỏ đấy.
đây cam đường canh dài ngắn cả dài tròn thế này này có cái nó còn dài thế này cơ, người ta cứ cắt để cắt để dây ấy, em trồng muốn không, thế còn em trồng cái dây tăng cam ngon nhỉ, cái cam mà trồng được cái dây đấy cam ngon làm cân đấy, đang tại nhà cái bà đấy, cam dây đấy cắt hả? Cái bà đấy ngon, trồng cái dây cà rốt này là chắc rất là trứng cái vỡ cái không bà Thúy. Đây các bạn, đây có ăn đi. Cam đấy là cam đường, nhưng mà nó vẫn chưa được cắt. Đây trồng quay ngoài con ba, còn rác ăn rồi đó, vẫn thích ăn đường này nó không béo. Cắt cam này. Ông đưa 4.000 sao, ông đưa cái mẹ 5.000 sao? Tôi đòi đủ. Cái rồi 2 cái. Đưa 2 cái mà. Ngon, cam tinh. Ở đâu? Lắm em bổ ấy, chị nhá. Rồi, mua rau. Em là đi mua cái kia. Em ăn đồ đẹp quá. Đang ngồi xe chạy mẹ xuống. Đấy đi, đấy là chỗ này đi không đâu, bao nhiêu đâu. Chỗ này thì bán kém đi, em mua 15 nhưng mà càng ngon lắm. Không phải là càng ngon, càng là chất lượng này. Càng quê mình. Tất rồi. Mấy cây cả nhà này. Một cân này là 15 em đi. Cũng thích thì như mình. Mấy là mình.
Sao cửa mở nhỉ? Hay là Tuấn xuống? Hay Diệp đi đâu cũng không khóa cửa nhỉ? Biết ai đi đâu mà khóa cửa, không khóa cửa.
máy chạy. Ông làm cái gì chứ? Em làm gia đình có anh mà thôi để cho anh ngủ một lúc xong rồi thì dậy sau được. Có anh dạy anh nấu cùng em sao? Thôi em nấu được mà, cái này dễ mà. Ai để đàn ông vào bếp này thì vào. Có gì anh nấu thôi. Thôi để em nấu, em nấu rồi. Để anh thay làm anh nấu. Vâng. Nếu mà anh dạy, anh vừa làm việc mệt quá anh làm nghỉ tí. Vâng. Đấy cứ nghỉ đi. Thôi, để anh thay nấu. Rồi gì nữa lắm? Anh để ý con đồ đậu. Vẫn đậu à? Vâng, xong rồi để tí em làm đậu nhiều thịt anh ạ. Thế à? Vâng. Làm món đấy nhỉ? Làm gì đâu. Đi chợ đâu kia? Em vừa về được một lúc anh ạ. Em bảo là bây giờ anh Diệp thì ai đi để đóng cửa. Và ra là anh xuống à? Đi chợ không? Anh xuống không có tiếng không nhà. Không đến nhà. Thế á? Em không biết là sáng chị dậy sớm, lúc em dậy thì chị vẫn đang ngủ đấy. Bây giờ lại đi đâu? Vâng, chắc lại chạy rồi đâu.
Ai nấu ăn Dạ. chứ có đồ ăn đâu có mình ăn với em nữa. Thì là em thì nó thái hả? Những cái với ăn nữa. Và thế thì thái xong nó về không? Rồi bà thái cái đây nó lắm cái cái đây. Vâng. Đây cắm cơm nhá. Em chưa. Đấy để đi cắm. Ôi để anh cắm cơm nữa anh nhé. Vâng. Anh đã đợi xong chưa? Xong rồi em. Để em cắt. Em lấy cái kéo. Anh nhồi gì đấy? Vâng. Ai dạy em làm gì? Hơi nóng. Để tí nữa ngoại á. Vâng. Còn nó hơi nóng. Bí phết này ra này. Cái phết này ra có cái thìa. Thìa. Mình nhồi thịt vào đây này. Nhồi thịt trong cái lỗ này. À, kiểu cắt đôi này ra. Không cần đấy ạ. Nên cho đi dạy vào đây. Không cần đậy xong rồi mình cứ đặt vào mình cho sốt và chua ngon lắm. Anh để tí em làm cho. Mà mình cắt đi. Có bỏng quá. Không, cũng bây giờ em đi găng tay không sợ đâu. Cũng hơi nóng tí thôi. Trong cái đậu đấy mà để vào thi cái trộn cả đều lên em. Vâng. Thơm thế. Ui, đã vàng này mà.
sớm thì đã trong điện không, nó về không? Đã xuống không? Nó là bà đi phố á. Vậy đi phố ở đâu? Thế hả? Ở này còn cuối năm đi phố nhiều. Thế hay là kiểu gọi anh Diệp chắc chị có về ăn cơm không? Nó đi suốt cái kệ mà. Mình chỉ đi ăn thôi. Cho em điện cái đi điện. Vâng. Giờ điện lên Diệp thì nó lại này nọ phức tạp. Lên nồi thi rồi à? Vâng, cái này nồi thịt đây. Em lại thích nấu ăn nhỉ? Em đam mê nấu ăn lắm. Hồi xưa em thích nấu ăn lắm anh ạ. Thế thì Em mà có tiền ý, có điều kiện em sẽ đi học nấu ăn mà. đam mê. Vâng. Thế hôm nay anh bảo cho cái nhà hàng nấu ăn để em nấu. Thôi, em chỉ có tiền đâu anh. Đấy mà đấy thì có tiền, cái thứ em chỉ có. Em có nấu cho anh ăn là được rồi. Thế còn gì vào? Anh biết ăn gì bảo em nhé. Thôi. Thôi anh thái xem cùng bớt, thái xem lát mỏng để em để lên cái đậu nhé. Rồi ok. Thế cái này để chốc đấy à? Sốt à? Vâng, cái sốt. Bây giờ là được bảo em nhé. Cái này là nước sốt này đúng không anh? Vâng. Nếu mà được anh bảo em để em thả ra nhé. Nó rất là chạm này. Vâng. Cá thơm lắm anh ạ. Được rồi đấy. Được không em anh? Đấy. Anh, em để đây nhé. Ngon anh. Ngon đấy. Nhìn thấy ngon nhỉ? Dạ. Trên cà chua thiếu rồi. Với cái đấy kia đổ đi. Cái kia. Đấy. Anh lấy cho em ít nước đấy. Bật đi. Vâng, anh bật em bên.
chín rồi các bạn. Vâng. Thơm đấy. Anh ngâm bên đĩa nhá. Cứ để cho nóng một thái về đi các. Sắp chín không ạ? Nhưng mà chín rồi anh ạ. Để nó thái đi xong rồi để nó về xong này ấy quá. Vâng, để em để điện này. Quên mà vừa người Việt luôn không đi chơi điện. Để sao không thái về không? Ở biết đi. Vâng. Thế làm gì đấy? Không thấy nghe máy. Chắc đi làm. Alo, Thái à? Làm gì chị điện nãy không thấy nghe máy ấy? Anh đi làm à? Thế xong rồi tí nữa hai đứa đi về đây ăn cơm nhé, chị nấu cả thế này thôi. Nguyên bản à? Thế không thì em đi xuống này chơi với chị một hôm. Chị em nấu cả cơm cả anh Tuấn lên giờ nữa rồi. Xong rồi tranh thủ xuống sớm nhá. Chị đợi đấy. Anh ơi, Nguyên đây bảo tí bảo gọi sau. Gọi à? Sao bảo là để em thử bảo xem thế nào, có xuống không? Thái xuống. Có. Xong chưa em? Xong rồi anh ạ, đây em bưng ra. Để anh lấy giải chiếu nhé. Vâng. Thơm lắm anh ạ, anh mùi thơm không? Là xong chưa em lên. Xong rồi anh ạ. Một thái lâu ấy nhỉ? Mai! À đấy. Đây Thái, đây là Thái. Đây xuống à? Rồi các bạn đây. Với nhau xuống không? Xong rồi chị. Xong rồi bây giờ tay em vào cơm. Vâng, uống gì điện nó về đấy. Có gì đâu, chị nấu cơm tiện thì nấu cả bảo lâu, em không xuống đây ấy. Làm món đi. Chị nấu à? Anh chị nấu à? Hôm nay Tuấn cũng nghỉ nên là Vâng, thì nó chuyển tay. sớm sớm ăn. Vâng, em hiểu đi. Đi vào đi. Mang đi vào đi. Để Đi. rồi. Để chị mua cá đây. Này nó làm món thế. Đấy xong rồi. Cá. Hôm nay chị đi chợ mua Thái. Đi chợ. Ừ. Em đi làm về bộ. Hả? Em bảo anh Tuấn ơi, ăn chưa? Đợi đợi chị nha. Chị hôm nay chị nấu đậu đúng món em thích. Cá anh nướng là gì? Cá chị nướng cho nồi nướng chiên không dầu ấy, Ngon thế gì nhỉ? nó không có dầu nữa, nó ấy đó, Vâng. ăn đảm bảo sức khỏe của mình. Thơm nhỉ. Đi, cơm. Cảm ơn chị đưa cơm nha.
Mẹ chắc không xuống, mẹ đi ăn cỗ chưa về. À thế ạ. Anh em đâu? Sáng đi làm gì? Nay em đi nay vẫn đang trong trường. Làm không nắm trưởng. Và chiều là rảnh thì mới đi vui lên đi làm vui rồi. Sinh hoạt là vui thôi. À đấy. Họ đi làm bình thường. Vâng, vẫn đi làm bình thường. Thỉnh thoảng xuống đây chơi chiều ha. Vâng. Ăn nhiều không? Cảm ơn chị. Ăn. Chị cắt không? Nào, ăn miếng cá. Ăn đi. Vâng. Ngon đi. Bao cái kia. Cá ngon. Đây cá gì? Chuối à? Vâng. Tay. Anh chị này nghỉ đấy. Anh này tao làm ở công ty thấy nhiệt nghiệp về nghỉ. Thế à? Công ty là nhiều việc anh. Anh cũng nhiều nhưng đang giải quyết cũng gần ổn cái. Vâng. À ơi, Dạ. trước ăn cơm xong em đi bên kia ký hợp đồng đấy. Đi đấy. Thôi em. Tầm 2 giờ. Anh ơi, đi đấy em không biết cái gì ấy, lên đấy ngã lắm. Chỉ ngại gì? Anh chị. Thôi anh cứ đi mình á. Chị đi ngang tí được chị. Em công việc của anh như thế nào? Chị đi lên đấy toàn các anh chị không quen biết đi. Không sợ, đi với anh không lần sau đi với anh không lần này còn biết còn về làm với anh. Thế chị đi với anh được. Nhé. Nhất là chút đi đâu chị? Anh Xong xong rồi đi cùng anh. Thế anh ăn đi, tiến mình đi. Không biết gì anh bảo dần có gì. Thái đi không? Em bọn không đi đâu anh. À đấy. Em xuống cư xong rồi em phải về nghỉ ngơi tí chiều đi làm. Anh đi kiếm đồng. Chú chịu khó làm việc đi, trong năm nay lúc ở chỗ anh có cái việc gì cho anh, nếu mà phù hợp anh bảo vào là. Dạ vâng. Ăn mạnh lên. Vâng. Đậu ngon thế. Cá ăn thơm lắm. Ăn nhiều nhá. Vâng. Để ép cái cá. Đậu nuôi thịt. Muốn sửa trường của em. Lâu lắm không gặp giá. Vâng, đấy em bận đấy. Đi làm suốt này. Thu hoạch rồi đi làm thêm công trình. Ra ăn đi. Đây em ăn đi, anh ăn đi. Ngon, em sốt này ngon. Cái rau này chấm là ngon. Ngon. Ơi, hay lắm. Anh ngon. Cá nhé. Anh là đi đấy. Nổi. Nói chưa? Nổi. Anh ăn đi. Anh ngon. Thôi. Ngon thôi. Mai cho gọi đi xong mình chuẩn bị đi gần đến giờ. Ở trong chuẩn bị đi để cái quần áo thôi nhé.
Đây nhà này hả? Hả? Anh nhận là đối tác đây. Vào đây tôi để chỉ lo đi dùng nhé. Anh này, em đi này sợ có làm phiền hay là anh Không sợ, mày nói với em đi xem anh làm. em không biết cái gì đâu. Em không biết cái gì đâu. Không cần biết, cứ ngồi đây xem anh ấy được. Không phải lo. Không gọi gì để gọi đủ. Em không biết là tranh gì. Xem mà mấy con nhà tranh này nhá. Anh ngại mà. Không phải ngại anh. Em chưa đến chỗ này bao giờ. Không có gì phải ngại. Đi cùng anh. Ngày mai xong anh tôi đi làm quen này, xong ngày mai còn với công ty anh làm biết phải đi mặt hoa quả. Vì cái này em chưa biết, em không biết cái gì ấy. Khó. Không biết là em dạy. Dần em dạy dần. Yên tâm. Sợ gì. Đi cùng anh để gặp các đối tác như là đấy chuyện người thành công luôn. Làm tiền lắm nhỉ. Tiền thì chờ cho đến xem đi cả những phải đi cùng anh nhưng anh phải thôi nhà nhiều người nắm lên cùng em có sắp đến hẹn 2 giờ. Xin chào. Có anh nhé, máy vô. Anh cho cái cốc nước này nhá. Cậu chờ mình lâu chứ? Mình vừa đến thôi. Đây, mời cậu xem qua cái hồ sơ năng lực doanh nghiệp. Vào đây xem. Đang làm những cái dự án đấy, có một cái dự án là Royal Mansion và mình đang làm một cái resort ở bên Hòa Bình. Tôi cũng nghe các lãnh đạo nói về công ty của anh rồi. Thì chương trình như chúng ta vẫn cứ bàn bạc với nhau như thế. Thế mà chúng ta đi ký kết hợp đồng của cái công trình trên Bắc Giang này. Ok. Anh cũng nắm được cái Mình công trình này. bên thư ký của mình cũng đưa cho mình cái dự án bên cậu rồi. Rồi. Thì mình cũng đã xem cũng tương đối là nhiều rồi, thế nên là hôm nay gặp cậu là để bàn về cái đấy thôi. Vâng. Đấy, cái dự án này là đang là cái dự án trọng điểm bên mình. À đây à? Dự án này đang rộng 20 hectare. Rồi. Anh uống nước. Máy á. Thì đấy như anh đã biết đấy, công ty của chúng tôi thì chuyên thi công các công trình từ to nhỏ, từ nhà ở đến khách sạn, resort, 5 sao các thứ, và cả công trình cầu đường. Thế là bên các cậu là thi công hoàn toàn về từ trồng thô đến hoàn thiện đúng không? Vâng, bọn tôi là từ A đến Z luôn, từ bản vẽ này đến thi công, nội thất tôi làm hết. Làm cả nội thất luôn. Rồi đúng rồi. Đây thì hôm nay tôi cũng kế toán cũng đang soạn tôi hợp đồng đấy, nên cho anh xem qua này. Máy xong không? Máy cả. Theo nguyên tắc của bên mình làm việc ấy, thì bên mình sẽ thanh toán là theo khối lượng của công việc, thì cứ 10% hoặc là 20% theo cái khối lượng công việc thì bên mình sẽ thanh toán luôn cái phần đấy. Rồi, đây là tiền nhé.
Vâng, cái đấy có trong hợp đồng hết rồi đấy. Và bên mình sẽ yêu cầu mà là sẽ giữ lại 15%, 5 đến 10% là sẽ bảo hành công trình. Rồi. Đấy. Thì cái này mình thấy ở trong hợp đồng là chưa có, thì ở cái bên bạn thì nhờ bên bạn thư ký hoặc là ấy, gửi bên mình cái phụ lục riêng. Rồi. Em gái uống nước đi. Vâng, em uống rồi. Em uống nước. Đây rồi, tôi kiếm rồi. Rồi. Chúc hai bên hợp tác thành công tốt đẹp. Rồi, cảm ơn cậu. Rồi, cậu tên là gì nhỉ? Mình là Huy. Cậu tên là gì? Mình là Tuấn. Hy vọng đây là hợp tác, cái việc hợp tác đầu tiên, nhưng mà mình mong rằng là trong tương lai mình sẽ còn được hợp tác nhiều hơn. Rồi nếu chúng ta làm ăn thuận lợi thì tôi hy vọng là sẽ có nhiều dự án để chúng ta kết hợp. Thế còn đây là thư ký bên bạn đây. Đây là giới thiệu với lại Huy, đây là Hoa. Hoa. Là Tên đẹp. bọn sắp cưới rồi thôi. Dạ. Chúc mừng hai vợ chồng. Rồi, cảm ơn. Em uống nước đi. Em uống nước à? Uống nước. Ở đây bên công ty bên đấy có nhiều dự án không? Cũng tương đối là nhiều, công việc nó đang đi vào hoạt động tốt rồi. Rồi. Uống nước đi à? Uống nước đi em ạ. Em uống. Đây là anh Huy bên công ty siêu công ty Lotus. Anh hôm nay ký hợp đồng. Em uống luôn. Bạn ngồi nhé. Ngồi anh ra điện thoại. Em cứ tự nhiên đi. Alo. Đi. Em ăn không chưa? Vâng, anh như thế em. Cứ tự nhiên đi. Hoa đang làm công việc gì? Em làm công việc tự do. Em thế à? đi thu hoạch hoa quả. Thu nhập tốt không? Để em làm đấy nó cũng không có tiền mấy nữa. Thì bây giờ có sếp Tuấn ở đây rồi, nó gì? Vâng, anh cũng phải lo cho bố mẹ anh nữa. Mà em thì bọn em thì chưa đăng ký kết hôn gì cả anh. Thì em chỉ mới gặp nhau yêu nhau thôi. Thế có xác định khi nào cưới chưa? Em chưa. Xong rồi rồi. Xong rồi ạ. Xong. Uống đi. Của bên công ty gọi. Thế. Bạn uống nước đi. Bây giờ cũng đến giờ phải về. Bây giờ mình xin phép mình về trước. Rồi, ok. Thì hai người mình cứ làm theo như trong hợp đồng thôi. Còn cái bạn bảo là xong mình sẽ về bản kế toán gửi cho bạn sau. Thế thì cái đấy sẽ gửi một cái bản phụ lục riêng. Rồi. Thứ nhất sản phẩm. Cảm ơn bạn nhé. Chào anh. Vâng. Ông này là sale nổi tiếng là sale của công ty Lotus ở trên kia nổi tiếng. Công ty nổi tiếng to lắm. Thế là nhiều lắm nhỉ. Đúng kiểu nhiều tiền đấy nhỉ. Vừa anh em hỏi em làm gì đấy. Thế là gì? Em bảo em đi làm công việc bình thường ở nhà, đi chợ. Công ty Thế này. xong rồi anh hỏi em là có cần gì anh giúp đỡ gì cứ bảo. Thế. Chắc anh thấy em cũng chắc là cũng vất vả hay sao. Em bảo thế.
uống mới xong mình về. Để anh. Được. Cái hợp đồng này quan trọng lắm, sếp chú trọng lắm. Sếp này. Đi, em cầm anh để ra không gian kia. Điện thoại. Đi.